So welcome everyone to this week's update webinar for the Gym Street Metaverse for our Vietnamese community. Thì chào mừng mọi người đã tới với cái buổi webinar của tuần này để cho các bạn những cái thông tin mới về cái Metaverse của Street cho cộng đồng người Việt Nam chúng ta. So every other week we switch back and forth between our starter webinar for beginners where we introduce you to our platform in general, and then we also share the latest news and updates, which is going to happen here today. Thì những cái tuần trước thì cũng là những cái buổi webinar dành cho những người bắt đầu nha. Có những cái buổi dành cho bắt đầu, những người bắt đầu, có những cái buổi dành cho những người đã quen với Street rồi chẳng hạn. Thì nói chung là nhiều cái webinar khác nhau. Thì cũng đã giới thiệu cho mọi người biết về cái nền tảng của Street là gì rồi, và cũng đã cho mọi người biết rất là nhiều thông tin rồi. Thì hôm nay sẽ là thêm cho mọi người những cái update, những cái gì mới của Street. So let's dive right in and see what's been happening lately here in the Gym Street Metaverse. Thì chúng ta cùng nhau đi vào luôn nha, để coi là sắp tới sẽ có chuyện gì xảy ra. Now, first exciting news, in particular, of course, for our Vietnamese community, is that, over in Vietnam, some of our top affiliates have taken a step further in building their affiliate business and opened a local office right here. And they shared some pictures with us that I now want to share with you here. Thì đầu tiên là gì? Có một cái tin rất là thú vị, đó là một tin rất là tuyệt vời cho cộng đồng Việt Nam chúng ta, đó là một số những cái leader top á, thì đã đi một bước tiến tiếp theo luôn, đó là bằng cái việc là thành lập một cái văn phòng của Street tại Việt Nam, và những người này cũng đã vừa mới gửi cho chúng tôi những cái bức hình về cái văn phòng mới này. And of course, we love to see that there's, such action takers among the Vietnamese community. And this is something that they did on their own behalf without us, specifically asking for it. Of course, we always support the community wherever we can, but we're particularly proud and want to congratulate and honor our top leaders from Vietnam who have just started with this business to take this step, to get it on. Thì dĩ nhiên là các bạn có thể thấy đó là sao nào, thì hiện tại đã có rất nhiều những diễn biến đang diễn, tức là có rất nhiều những cộng đồng chúng ta đang phát triển ngày càng tốt hơn, và cái việc mà thành lập cái văn phòng này á, trên danh nghĩa là của Street đó, thực ra là không phải của Street đòi hỏi mọi người đâu, nhưng mà chính mọi người với cái sự nhiệt tình của mọi người đã thiết lập ra được cái văn phòng như này, và đó là một cái điều cực kỳ tuyệt vời. Dĩ nhiên là chúng tôi hoàn toàn ủng hộ cái việc này rồi, và chúng tôi chỉ muốn nói là chúng tôi hoàn toàn rất là tự hào và cũng chúc mừng, cũng như là rất là tôn vinh những cái người những người top leader nhé, đã cùng nhau chung tay để tạo ra một cái văn phòng như thế. And also considering the fact that the community building in Vietnam has only started a few weeks ago, I think that this is very amazing to see that there's already an office that has been opened, and we're super excited, for what's going to come further down the road, and see you keep growing your community. Thì một cái sự thật đó là cái cộng đồng của chúng ta thật ra mới thôi, bắt đầu mới có vài tuần trước thôi, nhưng mà có thể thấy đó là một cái điều rất là tuyệt vời, đó là chúng ta đã có một cái văn phòng rồi, và chúng tôi đang cực kỳ là hào hứng, là mong chờ những cái điều sắp tới của cộng đồng Việt Nam chúng ta sẽ phát triển như thế nào. Now, another very exciting update. This one is from our Korean community, where the first XXL Super Bundle has been sold recently. Một cái update cực kỳ tuyệt vời luôn trong cái cộng đồng Street ở phía Hàn Quốc, đó là một cái gói bundle XXX á, 3 cái XXL thì đã được bán ra. Now let's go over here to our dashboard. Wait a second, here it is, and have a closer look, in particular what that actually means. Bây giờ chúng ta vô cái bảng điều khiển nha, để coi cái đó có ý nghĩa chính xác là gì. So you can see right here, the XXL Super Bundle contains 2,000 land parcels alongside 5,000 virtual miners, and again another 525 upgrades, and altogether this is a value of $590,500.
Cái gói Super Bundle R22 XXL á, thì chính xác nó là gì? Nó bao gồm là 2.000 cái thửa đất, 5.000 cái thợ đào kép, và cũng như là cái upgrade nâng cấp lên là 525 cái. Thì cái giá trị tổng của cái gói này á là nằm ở cái mức là 590.000 $500. And that person who made that purchase has also already claimed their land parcels on our map. And let's have a look together at where it's located. Thì cái người mà mua cái gói này á đã nhận cái miếng đất rồi và đã đặt cái miếng đất vào trong cái Metaverse rồi. Thì bây giờ chúng ta cùng thử nhìn coi là hiện tại cái miếng đất đang ở đâu. So here, someone from Vietnam has actually nearby also purchased some land already a while ago. But what I wanted to show you is right here, this big land plot where the 2,000 land parcels that are included in this XXL Super Bundle have been claimed by the owner. Thì một cái điều rất thú vị là có một cái bạn người Việt Nam đã mua một cái miếng đất gần đó rồi, nhưng mà cái mà muốn chỉ cho các bạn thấy đó chính là cái người mua cái gói Super Bundle XXL này á đã là chọn cái toàn bộ cái khoảng đất như là cái hình các bạn thấy trên màn hình đó. All right, and now let's come back here to our presentation. So yes, of course, we congratulate that landowner for this, let's call it a brave step, purchasing such a large super bundle. But at the same time, it also makes us very proud because it clearly shows, or it's a clear proof that we are absolutely on the right track to create the first financial district in the metaverse together with you. Thì bây giờ chúng ta về lại cái bài thuyết trình đó, thì muốn nói đó là chúc mừng cái người chủ đất nhé. Có thể nói rằng là đây là một bước tiến cực kỳ là rất là dũng cảm khi mà mua một cái gói đất rộng như vậy, lớn như vậy, và dĩ nhiên là chúng tôi rất là tự hào về điều này. Điều này chỉ ra và đã chứng minh cho một cái điều là chúng ta đang trong cái bước tiến đúng đắn á, để tạo ra một cái phố tài chính trên Metaverse cho cái cộng đồng của chúng ta. Right, and then I again want to emphasize that paragraph down here, that land ownership in the real world has always been a guarantee of value preservation and appreciation. And this trend, which has existed for thousands of years, is now continuing in the virtual world and offers you the unique chance to be there now at the very beginning when we make history. Thì mình cũng muốn nhấn mạnh một cái điều, đó chính là cái việc mà sở hữu đất á, thì trong thế giới thực thì nó là một cái thứ đảm bảo cho nó là một cái thứ có tính chất đảm bảo rất là cao, và nó luôn có tính chất là giá trị của nó sẽ được nâng cao lên. Và cái xu hướng này thì đã tồn tại từ rất lâu rồi, hàng nghìn năm rồi, và trong thế giới ảo nó cũng đang có cái xu hướng này diễn ra, và nó chính là cái xu hướng mà mang đến cho chúng ta một cái cơ hội duy nhất á, để mà chúng ta có thể là có mặt ngay đó, ngay từ cái lúc nó bắt đầu nó diễn ra. Và để mà chúng ta có thể là cùng nhau ngay tại cái bước điểm đó, chúng ta cùng nhau làm nên lịch sử. All right, and now let's move on with the next topic for today's updates webinar. Thì bây giờ chúng ta tiếp tục nha với cái topic tiếp theo cho những cái thông tin mới trong cái seminar, cái webinar hôm nay. Now, the previous weeks, we have introduced to you our new business partnership with the first crypto options exchange, Bitopex. Thì tuần trước thì đã giới thiệu cho mọi người biết cái đối tác của chúng tôi chính là Bitopex, là một cái sàn giao dịch quyền chọn tiền điện tử. And with this new business partnership, we have also launched our new product, or our latest product, which is the dual miner. And there you will earn 2 rewards tokens for 6 months if you simply purchase one of these dual miners. Thì với cái đối tác mới này á, chúng tôi cũng tạo ra một cái sản phẩm mới, chính là cái thợ đào kép mà có thể tạo ra là gấp đôi cái lượng cái đồng token trong khoảng thời gian 6 tháng sau khi mà mua nó. Right? And not to create any misunderstanding here, we are highly engaged with Bitopex as our new business partner, and we are going to provide you with further education material regarding crypto options trading. Thì để cho mọi người không có hiểu nhầm nhiều thứ á, thì hiện tại chúng tôi đang làm việc cực kỳ cực lực với lại bên đối tác Bitopex để cùng nhau tạo ra nhiều những cái webinar, những cái buổi thông tin khác để tạo cho mọi người biết,
để tạo ra rất nhiều những cái thông tin khác nhau để mọi người có thể biết được là cái giao dịch quyền chọn nó là như thế nào. However, our clear recommendation for the start is, of course, to secure yourself the dual miner to begin with, and with it, the 2 token rewards that you will get for 6 months. Thì đầu tiên là, nhưng mà trước khi bắt đầu tất mọi thứ thì nên khuyên mọi người đó là mọi người hãy bắt đầu mua cái thằng thợ đào kép đi để có thể là tạo ra cái 2 cái đồng token trong khoảng thời gian 6 tháng tiếp theo. And as we can also see here, this is a limited time offer. Thì có thể thấy là nó có ưu đãi này có giới hạn thôi. Right? So if we just quickly jump back here to our dashboard again, I can actually also change to your language. We can see that we have another 9 days left where you can take advantage of the fact that every miner that you can purchase within this time period automatically acts as a dual miner where you will earn the 2 rewards tokens. Thì bây giờ quay lại trang chính á, chuyển sang tiếng Việt á, thì muốn nhắc mọi người thôi, để mà tận dụng cái gói siêu ưu đãi này á thì mọi người hãy bắt đầu là mua cái thằng thợ đào đi. Thì bởi vì trong cái khoảng thời gian này á, trong khoảng thời gian có giới hạn này thì bất kỳ một thằng thợ đào nào nó cũng sẽ trở thành là thợ đào kép. Now, limited time offer means, of course, that when the time runs out, the dual miner will no longer be offered, and it's going to be, taken off the dashboard, or sorry, let me restart this one. I lost my track here. So limited time offer, of course, means that when this time runs out, the dual miner will no longer be available for you to purchase and will be replaced again by our regular miner that is going to generate the Gymnet token as rewards only. Thì như thế nào có nghĩa là giới hạn? Thì tức là khi mà khoảng thời gian này nó kết thúc đó, thì cái thằng thợ đào kép nó không còn ở trên cái nền tảng này nữa đâu, thì mọi người không thể nào mua thằng thợ đào kép ở đâu, mà thay vì đó nó sẽ bị rút ra nha, nó bị thay thế bằng một thằng thợ đào bình thường, nó chỉ tạo ra một cái đồng token của Gymnet bình thường thôi. Now, the great thing about this limited offer here with dual miner is that, look, 50 BUSD, that's the regular price for our miner anyways. It has always been offered at $50. Now, for the same price, you get 2 rewards token simply by purchasing this dual miner during our limited time offer period. Cái thứ hay ho về thằng thợ đào kép đó là gì nào? Thì thật ra bất kỳ thằng thợ đào nào lúc trước á, nó chỉ bạn mua với giá là chỉ có 50 BUSD mà thôi. Tức là cùng với cái giá 50 BUSD này á, mình có thể bây giờ mình mua thằng thợ đào kép rồi. And as you can see, it's also by default part of every super bundle. Và nó cũng y chang như vậy nhé, nó có tính chất là mặc định cho tất cả những cái gói super bundle luôn. So that person we just showed you here who bought the first XXL super bundle also purchased 5,000 dual miners that come with it. Thì cái người như hồi nãy mình ví dụ mình có nói đó, cái người mà đã mua cái gói là XXL á, thì người này thật ra mua cái này đã là mua là 5.000 cái thằng này là thợ đào này á, thì trở thành 5.000 thằng thợ đào kép đó. Right, so let's move on, and here's just a quick reminder. We showed this slide actually during the past weeks already, just to remind you of the fact that the dual miner for 6 months, it will generate 2 rewards tokens, which is Gymnet and Bitopex token from our business partner, Bitopex, the first retail crypto options exchange. Thì chúng ta tiếp tục nha. Thì muốn nhắc các bạn thật nhanh thôi, cái tuần trước đây là cái slide của tuần trước rồi, thì cái thằng thợ đào kép này trong khoảng thời gian 6 tháng tiếp theo nó sẽ tạo ra gấp đôi cái đồng token. Thì trong đó một đồng token là của Street và một đồng token của là đối tác chính là Bitopex đó, chính là 2 cái đồng là đồng Gymnet và đồng BPX. And during that 6-month period, it's going to generate you roughly 3.3% extra rewards per month. So in total, you're going to receive an extra 20% rewards from the dual miner as compared to the regular miner. Thì trong khoảng thời gian 6 tháng này á, mình tổng kết đây có thể thấy là với cái việc mà các bạn mua cái đồng mua cái thằng dual miner đó, thì trong khoảng thời gian này á, bạn sẽ được nhận thưởng thêm là 3,3% bằng cái đồng token là BPX á. Là trong vòng 6 tháng là tổng cộng là bạn đã nhận được cái tổng phần thưởng lên đến 20% rồi. Now, and again, to help you understand how these extra rewards are being calculated,
We can see that right here. Bây giờ để giúp cho các bạn hiểu là những cái việc thưởng thêm này được tính ra sao thì bây giờ mình có cái ví dụ ở đây này. So you get an extra 20% extra rewards, which if we take the $50 value that the miner usually has, and we take 20%, that means $10 from every miner will be used to purchase Bitopex tokens and distribute as miner rewards throughout that 6 months period. Thì như trong ví dụ này nè, 20% thưởng thêm á thì nó được tính như thế nào? Thì giả sử như chúng ta cái thằng thợ đào kép này có giá là $50 là giá bắt đầu đi, thì từ mỗi một cái thằng thợ đào kép này các bạn đã mua á, thì $10 sẽ được dùng để mua cái đồng token của Bitopex trong khoảng thời gian là 6 tháng. Now, this process of purchasing the Bitopex tokens to distribute as miner rewards happens on a weekly basis, such that throughout 6 months, you are going to generate an average token amount that you will receive as dual miner rewards regarding your Bitopex part. Thì trong khoảng thời gian 6 tháng này á, thì cái việc các bạn mua cái thằng thợ đào kép này á, bạn sẽ nhận được cái phần thưởng là VPX sẽ được trả hàng tuần. And the 6 months period, that's also important to know, always starts with the purchase of your miner. So if you purchase miners last week and again some more this week, so last week's purchase has its own 6 months period, and again this week's purchase, the 6 months period starts from now. So at the end, it will last a week longer than last week's purchase. I hope this makes sense, right? Thì cái việc mà 6 tháng này nó quan trọng, các bạn cần phải để ý, thì nó sẽ được tính ngay cái khoảng thời gian mà các bạn bắt đầu mua cái thằng thợ đào kép đó. Cứ mua thằng thợ đào kép nó sẽ bắt đầu tính cái khoảng thời gian đó là 6 tháng. And as we just said here again, to remind you that the $10 amount that we take from every miner to purchase these Bitopex tokens as extra rewards is always valued at $10. And it doesn't matter if you purchase a single miner or the miner is part of a super bundle, there will always be $10 used for the Bitopex token rewards part. Thì như đã nói đó, 10% của mỗi một cái thằng thợ đào kép sẽ được bỏ ra để mà mua cái phần thưởng là cái đồng token Bitopex, tức là cái đồng BPX đó. Thì nó không quan trọng cái việc là bạn mua cái thằng thợ đào kép này mua lẻ hay là bạn mua nó trong cái gói là Super Bundle hay gói Bundle đi chẳng hạn, thì cứ mỗi một cái thằng thợ đào này á các bạn mua á, thì trong đó mỗi một thằng á thì cái giá $50 á, thì sẽ có là $10 dành ra để mà mua cái đồng token BPX. And yes, we have only shared this information in such detail because some community members have asked for it. Basically, it boils down to the fact that it doesn't really matter because you purchase the miner and it simply generates 2 token rewards at the same price. Thì cái việc mà chia sẻ cái thông tin chi tiết như vậy á, bởi vì là có một số người trong cộng đồng chúng ta đã hỏi rồi, thì cái không quan trọng đâu, tất cả mọi thứ nó quay về một cái sự thật duy nhất thôi, đó là không quan trọng là bạn mua lẻ hay mua một cái gói super bundle, cái việc là cứ mỗi một cái thằng thợ đào kép nó sẽ luôn tạo ra 2 cái đồng token, chính là một cái đồng trên net và đồng lại đồng BPX. Now let's move forward to the next updates topic, which is again yet another reminder that we still have some affiliate competitions going on for those of you who are into building an affiliate business here with Gym Street. Thì chúng ta tiếp tục nha, cũng có một cái nhắc nhở nho nhỏ cho các bạn thôi, chính là hiện tại vẫn đang có cuộc thi cho các cái thành viên của cái hệ thống tiếp thị liên kết của chúng ta đang diễn ra đó nha, dành cho những ai mà muốn là xây dựng cái sự nghiệp, xây dựng cái việc kinh doanh của chúng ta dựa trên cái việc là trở thành đối tác của Gym Street. Now we have several contests going on. Let's start here at the bottom. So first of all, there's a chance for you to win an R10 super bundle simply by generating at least $20,000 in first line turnover. Thì có nhiều cuộc thi lắm, nhưng mà chúng ta bắt đầu với từ bên dưới lên trên nha. Thì có
một cái cuộc thi này á, nếu bạn bạn sẽ giành được là cái gói Super Bundle R10 á, miễn là ở cái bạn turnover nhé, cái khoản turnover các bạn đạt được là 20.000 đô. And first line turnover means you share your referral link with others and they sign up directly under you via your referral link. So your first level, that's what we consider first line turnover. And in total, if you generate $20,000 until the end of June, you will win the R10 Super Bundle. Có một cái điều kiện đặt ra cho cuộc thi này nữa, đó chính là một cái nhánh trong cái team của các bạn á, phải đạt được cái mức turnover là 20.000 đô á. Tức là sao? Tức là chẳng hạn như một người nào đó á, gửi một cái link giới thiệu cho các bạn, và toàn bộ những cái người tham gia đường link này, những người bên dưới á, mà cùng nhau á, tạo được một cái mức tổng turnover là 20.000 á, thì á, đây được xem như là tổng doanh thu của một nhánh của team các bạn. Và nếu mà đạt được cái mức này là các bạn sẽ giành được là cái phần thưởng. Now, there's just one thing to mention here to avoid any misunderstanding. Now, first of all, the R10 Super Bundle, as you can see here, has a value of almost $5,000, considering the land parcels minus and upgrades that are included here. Thì còn một thứ nữa cần nhắc nhở mọi người để tránh hiểu nhầm, đó chính là cái gói Super Bundle R10 á, có giá chỉ là khoảng 5.000 đô, để bao gồm là cả lô đất, cả các thợ đào kép và cả cái gói nâng cấp luôn. Now, right here in your free incentives section, when you log into your dashboard, you can see your personal qualification status. Đây, ở trong cái mục là ưu đãi miễn phí á, thì các bạn có thể thấy là ờ, các bạn có thể thấy cái giá trị với toàn bộ những cái thông tin về cái gói R10. Now, if you take a close look here, you will recognize that, first of all, there's no dual miner included here, and the number of land parcels and miner differs from what the Super Bundle is showing now in the dashboard. Đấy. Ở cái mục này á, cái ưu đãi miễn phí này á, thì cái phần thưởng này, cái gói R10 bundle miễn phí này á, thì cái số lượng của đất cũng như là thợ đào á, nó sẽ khác với cái số lượng của cái phần thưởng bên cái mục về trước đó vừa mới nói. Now, this is because this affiliate competition has started at the end of April, before our last update and before we introduced the dual miner. So the R10 Super Bundle that you can win here as from this competition is still based on the constellation that it had back in April. Thì các bạn có thấy có sự khác nhau nha. Cái phần thưởng cuộc thi này nó không có thằng thợ đào kép nha. Thì cái việc này nó diễn ra, tại sao nói như vậy? Bởi vì là cái cuộc thi liên kết này nó diễn ra khoảng trước tháng 4, là trước khi cái thằng thợ đào kép được đưa ra cho cái cộng đồng chúng ta. Bởi vậy nên cái gói R10 này á, phần thưởng này á, nó dựa trên toàn bộ những tính toán trước tháng 4, nên bởi vậy nên nó không có cái thằng thợ đào kép. And then we just mentioned one of the qualification criteria to be $20,000 in first line turnover. There is a second option, meaning it's either or, that you can also generate $100,000 in team turnover. Thì nhắc một xíu nữa thôi, đó chính là cái điều kiện khác á, ngoài cái điều kiện là một nhánh trong cái cấu trúc team các bạn á, đạt được cái mức tổng turnover là 20.000 đô, thì cái điều kiện thứ hai, hoặc bạn có thể là có điều kiện thứ hai này cũng được để có thể chiến thắng cuộc thi, đó là toàn bộ cái team của các bạn á cùng nhau tạo ra được cái mức turnover là 100.000. Now, this considers your entire team structure throughout the affiliate plan. However, the turnover is counted according to the 50% rule, as we can read down here. Thì cái này á, nó bao gồm là tính cái tổng của cả team các bạn nha, thì nó xuyên suốt cái kế hoạch liên kết của cả team của các bạn á, nhưng mà nó bị áp dụng cái luật là luật 50% đó nha. So what that simply means is that one leg of your team structure can only make up for a maximum of 50% of your entire turnover. So you would have to have at least 2 team partners that will again build team structure underneath you, right? And one can make up for a maximum of 50%, and the other half has to come from the rest of your team.
Thì cái điều này có nghĩa là gì? Tức là cái một nhánh của team các bạn á, nó phải tạo ra cái mức tối đa là 50%, tức là tối đa một cái nhánh của team các bạn á thì chỉ được phép tạo ra là 50% của tổng cái số 100.000 đô này, tức là một nhánh á, chỉ cỡ được 50 thôi, và 50% còn lại phải đến từ một nhánh khác. Tức là chẳng hạn như là cái team các bạn có 2 người đối tác chẳng hạn bên dưới, các bạn có 2 người đối tác bên dưới á, thì một người trong số đó tạo ra cái mức tối đa là 50% tổng 100.000 đô đó thôi, chứ không được phép là nhiều hơn cái số đó. And then there's also the chance for you to win a trip to our offices, both in both Dubai and Yerevan, Armenia. Thì cũng có một cái cơ hội, các bạn có cơ hội là giành được một cái thắng lợi, là giành được một cái chuyến đến thăm cái văn phòng của chúng tôi ở Dubai cũng như là ở Armenia. Right? And to qualify for the trip, you need to generate $200,000 in team turnover, again according to that 50% rule. Và cái điều kiện để mà giành được cái phần thưởng này, cái chuyến đi này, chính là cái team các bạn á, tổng team phải tạo ra được cái mức turnover là 200.000 đô, và dĩ nhiên nó cũng sẽ áp dụng cái quy luật là 50%. And some of you keep sending their emails and wallet addresses to me. Please select Salto Palto as the message recipient here in the Zoom chat, because I cannot keep forwarding your addresses to him while I'm speaking. Ờ, Mọi người đừng có gửi cái địa chỉ ví hay địa chỉ email của mình cho Timur nha, không có tác dụng đâu. Mọi người gửi cho Sancho Panto á, trong cái nhóm của mình đó có một cái người tên là Sancho Panto nha. Mọi người nhấn vào tên của cái bạn đó, và mọi người gửi, chứ không đừng có gửi cho Timur nha. All right, now back to our presentation. Then there's also the chance to get higher cash bonuses from our leadership incentives, also until the end of June, if you reach our gold, platinum or diamond awards. Cũng có một cái các bạn cũng có một cái cơ hội là giành được những cái phần thưởng tiền mặt cao hơn nha. Nó đã kéo dài đến cuối tháng 6 nếu mà các bạn đạt được cái mức là vàng, bạch kim hay là kim cương. And you can easily see that if you go right here to the partner area. Now this is for the active affiliates among you. Các bạn dĩ nhiên cũng thể nha, các bạn có thể nhìn thấy như thế nào. Các bạn vào cái khu vực là khu vực partner đó, khu vực đối tác đó. Dĩ nhiên cái việc này nó dành cho những cái thành viên rất là tích cực của cộng đồng chúng ta. And right here in the leadership incentives section, you can see that it's also valid for another 9 days. And if we scroll down just a little bit, we can see here, for example, when you reach the gold pin, you will get, instead of the regular $1,500 cash bonus, an increased cash bonus of $2,300. Ở đây nè, nếu các bạn đi vào khu vực là những cái phần thưởng khuyến khích dành cho những người lãnh đạo á, thì các bạn có thể thấy đó là cái cuộc thi này nó kéo dài đến cuối tháng 6, tức là còn cỡ vài ngày nữa thôi đó. Và các bạn có cơ hội là nếu các bạn đạt được cái mức đó, các bạn sẽ đạt được cái phần thưởng, thay vì lúc trước là 1.500 đô thì bây giờ sẽ là 2.300 đô, đạt được cái mức là mức vàng đó nha. Right, and if we scroll down just a little bit further, we can see here the platinum and diamond award pins, where there's also increased cash bonuses that you can achieve by reaching these awards until the end of June. Thì nếu kéo xuống một xíu ở cái mức là platinum cũng như là kim cương á, các bạn có thể thấy là các cái phần thưởng tiền mặt cũng đã được nâng cao hơn nha. Và nó còn kéo dài đến cuối tháng 6. And it keeps getting better because we also have an extra 4% commission bonus that you can earn simply by generating a minimum of $2,500, again, direct sales or first line turnover within the time period starting on the 10th of June until the end of June. Và nó sẽ còn tuyệt vời hơn nữa nha, đó là bạn sẽ có thêm 4% hoa hồng bằng Gymnet hoặc là bằng đồng Bitopex đó, dành cho những cái bạn mà đã tạo được cái doanh thu bên dưới doanh thu trực tiếp á, là 2.500 đô. Thì cái phần thưởng sẽ được là thêm vào là bằng Gymnet hoặc là Bitopex từ ngày 10 tháng 6 đến 30 tháng 6.
And $2,500, the first line turnover, that's just the qualification requirement. The 4% extra commission is going to be granted based on your actual turnover that you generated within this time period. Cái mức $2.500 á, chỉ là một cái can you say it again? Sorry. So $2,500, that's just the qualification requirement. Okay. But the 4% extra commission will be granted based on your actual turnover that you generate within this time period, starting from the 10th until the 13th. Dĩ nhiên là cái mức là $2.500 đó chỉ là một cái điều kiện thôi. Và nếu mà bạn tạo được cái doanh số trực tiếp nó càng nhiều á, cái mức 4% này á, thì bạn nhân vô thì cái mức mà hoa hồng bạn nhận được sẽ càng nhiều thôi. Okay, so let's say, for example, you generate $10,000 first line turnover. That means, of course, you qualify for the 4%, and 4% of 10,000, that means you would receive $400 in extra commission in addition to what you have already earned. Thì giả sử như các bạn, cái doanh thu của cái nhánh ngay bên dưới các bạn á, nhánh thứ nhất á, mà đạt được cái mức là $10,000 á, thì 4% của tổng số 10.000 này sẽ là bạn sẽ nhận được $400 phần thưởng thêm vào. And then the 4% extra commission here from this special competition will be paid out in either Gymnet or BPX token. So you can choose which one you want to get. 4% phần thưởng từ cái cuộc thi này á, tạo ra được á, 4% hoa hồng thêm vào tạo ra từ cuộc thi này, các bạn có thể chọn các bạn muốn nhận Gymnet hay là đồng BPX thì tùy các bạn. Right, if we just use our $10,000 example again, that's worth $400 in extra commissions, meaning you would get either Gymnet tokens or Bitopex tokens worth that $400. Thì lấy cái ví dụ $10,000 như hồi nãy đi, thì $400 phần thưởng á, cho các bạn á, các bạn có thể tùy chọn là bằng đồng Gymnet hay là bằng đồng PPX cũng được, miễn nó có cái giá là $400 là được. And now the last slide regarding the current updates is right here, that we want to announce that we are soon going to visit our Asian community in July. Thì một cái slide cuối cùng đây là một cái thông tin mới mẻ cho các bạn, đó là chúng tôi cũng muốn tuyên bố luôn là sắp tới chúng tôi sẽ có những cuộc thăm những cái đối tác của chúng tôi ở khắp châu Á đây vào cuối tháng 7. Now the actual precise venues and times will have yet to be announced in our groups. Just so you know, during the 2nd until the 6th of July, we will be in Seoul, Korea. Then we will move on to Japan. And of course, for you, most important, on the 12th and 13th July, we will come and visit you in Hanoi. Cái khoảng thời gian chính xác và cái địa điểm chính xác cho các buổi gặp này hiện tại vẫn còn đang được bàn nha. Nhưng mà các bạn có thể thấy là ở đây chẳng hạn chúng tôi sẽ thăm những cái cộng đồng chúng tôi ở Seoul vào khoảng thời gian là ngày 2 đến ngày 6 tháng 7. Và đặc biệt quan trọng nhất cho các bạn là ở Hà Nội đó, chúng tôi sẽ tới vào khoảng từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 7. So this will of course be an awesome or the perfect opportunity for you to join our live event and get to know us in person. Và đây là một cơ hội rất là tuyệt vời để chúng ta có thể tham gia nha, để có thể là cùng nhau gặp nhau một cách trực tiếp trong các sự kiện trực tiếp sắp tới. All right, so that was the first section of today's update webinar. Now I want to move into a more tutorial-like topic, which is to explain to you, to those of you who are using our Cash FT crypto card, how to ensure that your monthly membership fees get paid. Thì đó chính là cái phần đầu tiên của bài thuyết trình ngày hôm nay nha. Còn cái phần tiếp theo chúng ta sẽ tới một cái chủ đề có tính chất là hướng dẫn các bạn dành cho những ai mà muốn hay là đang sử dụng những cái thẻ này. Right, so we've been reported from some members from our community that when they logged into their member area at cashftmembers.com, they saw this message right here that CashFT couldn't process their last payment.
Ok, thì như một số bạn đã báo cáo lại với chúng tôi thì khi mà các bạn ấy đăng nhập vào trong cái trang là cashft.com á, thì mọi người nhận được mẫu thông tin nó hiện ra đó là chúng tôi hiện tại không thể nào mà thực hiện ờ, việc chi trả lần trước đó. Now, usually this can be easily solved by clicking on that make payment button right there. Cái việc này có thể dễ được giải quyết thôi bằng cách là bấm vào cái nút là make payment đó. And when you do that, next you will see these payment options that are available within CashFT. And the first is that they offer to deduct the membership fee from your fiat currency accounts that are included. Thì khi đó nó hiện ra cái mẫu này nè để nó trừ cái phí thành viên trực tiếp từ cái đồng mà hiện tại các bạn ở quốc gia mà các bạn đang thực thi đó nha. Now you can see here in this example that they have all fiat currency accounts have zero balance, so obviously the membership fee could not be deducted here since there was nothing there. Thì các bạn có thể thấy đây chẳng hạn, thì năm cái ví đây ở năm quốc gia khác nhau, năm vùng khác nhau, năm cái đồng tiền khác nhau, hiện tại là cái tài khoản đều là không cả, bởi vậy nên tức là cái phí này không thể nào thực hiện được. Now, when that's the case, you can also change the payment method from account to crypto deposit. Thì nếu đây là nó hiện ra, nó diễn ra, các bạn gặp trường hợp này á, các bạn có thể là đổi sang cái việc là thanh toán bằng cái đồng tiền ảo nha, đồng bằng crypto ấy đó. And if you choose this option, you have then several cryptocurrencies available that you can choose from to make your membership payment. Thì các bạn có thể chọn ở đây, các bạn bấm vào cái chỗ là cái việc là gửi tiền crypto đây nè, thì bạn thấy là có rất nhiều những cái lựa chọn các đồng crypto khác nhau á, thì các bạn nạp vô, thì khi đó các bạn có thể là thực hiện cái việc là chi trả cho phí thành viên này rồi. So for this example, we chose to go with USDT. So I select the USDT cryptocurrency and then click on the select button to move on to the actual transaction. Mà các bạn có chọn loại điện tử mong muốn nha, ví dụ trong trường hợp này là chọn cái đồng là USDT chẳng hạn, và sau đó chọn vào cái nút là select, là cái nút chọn đó. Now note in this case of the USDT example that it's in this case it is an ERC20 token, so that's on the Ethereum network. Thì trong trường hợp là chẳng hạn trong trường hợp này thì các bạn để ý một xíu thôi, thì cái này nó thực hiện trên cái mạng là mạng which network is that? That's the Ethereum network. Ethereum nhé. Đúng Yes. rồi, trên cái mạng Ethereum nha mọi người, cái ERC20 này. All right, when you select your cryptocurrency, you will then be presented with the total amount that you need to deposit and a wallet address where to send that total amount. Lúc này nó hiện lên cái bảng thông báo đây nè, là tổng cái số lượng tiền các bạn cần bỏ vào, cũng như là cái địa chỉ ví mà các bạn cần gửi cái khoản tiền đó đến. And then you simply, in this example, you simply send $10.70, let's say it's 72 cents worth of USDT ERC20 tokens to this wallet address. And it's important to note that this should be done within 15 minutes. Thì các bạn lúc này các bạn gửi khoảng 10 đô 71 cent giá trị đồng USDT này vào trong cái địa chỉ ví đó, và các bạn cần để ý một xíu là cái việc này phải được thực thi trong vòng 15 phút nha. And that's basically it. As soon as the transaction is processed on the blockchain within this time period, CashFT it gets automatically received, right? And your account will then again be active. Thì đó, thật ra nó chỉ là như vậy, đơn giản như vậy thôi. Và một khi các bạn đã thực thi xong này rồi, và cái việc thanh toán này nó được diễn ra hoàn thành trên cái blockchain rồi, thì cái tài khoản của các bạn trở nên là hoạt động trở lại thôi. Now you can even if you haven't made your membership payments, you can still
access your account area without any problems. However, some functionalities are restricted. And if you want to ensure that you can actually use your Cash FT card, of course, you have to make your monthly membership payment. Thì nếu mà những ai á, mà chưa có thanh toán cái phí thành viên á, thì thực ra các bạn vẫn có thể vào trong khu vực tài khoản của mình thôi. Nhưng mà một vài những cái chức năng nó sẽ bị khóa, nó không được nó bị khóa nha. Và những ai mà sử dụng cái thẻ Cash FT á, thì hiển nhiên là phải trả cái phí hàng tháng rồi. So, I see. Just a second. I need to quickly come here and adjust something. Okay, chị Nhật Khuyên với lại chị Nguyễn Lanh Kiều Anh á, mọi người gửi cái địa chỉ email của mình cho cái người tên là Santo Panto nha, gửi cho người tên Santo Panto á, chứ không phải đừng có gửi trên nhóm hay là đừng có gửi cho team mua, gửi cho người tên là Santo Panto. Đây để đánh cho mọi người coi cái tên này, Santo Panto, cái người đó tên là gì nè, đây nè, đó nha. All right, I'm back. I just had this headline was still missing. So we just talked about ensuring that, you know, your membership fee can be deducted. You should set up your account accordingly such that it will happen automatically and you don't run into any issues. Thì vừa rồi đã nói cho mọi người biết cái cách để mọi có thể là trả cái khoản phí thành viên đó. Thì quan trọng là mọi người hãy thiết lập cái tài khoản của mình một cách là nó tốt để có thể chạy mọi thứ mà không gặp trục trặc gì cả. So in order to do that, you log into your account, which you can, as I said, you can always do that, and go to the settings menu. Thì để thực hiện cái việc là thiết lập tài khoản mình một cách nó đúng đắn á, nó ổn á, thì mọi người đăng nhập vào nhé, và vào cái khu vực là cái nút setting đó, cái nút là hiệu chỉnh đó. And in here, you choose to change your billing method. Bạn chọn bạn bấm vào cái nút là thay đổi phương thức thanh toán. And when you do that, you will see this menu right here where you can change the method to automatic. Thì nó sẽ hiện lên cái bảng đó chính là cái khu vực cái nút là phương thức á, bạn hãy bấm vào cái nút là automatic, tức là tự động. Right, and when you hit the save button, you will then see right here in this area within your settings that automatic has been set as your billing method. Và khi đó các bạn bấm vào cái nút là lưu á, thì qua cái bên kia bạn có thể thấy là cái phương thức thanh toán đã được chuyển sang cái mặc định, sang cái hiệu chỉnh đó chính là tự động rồi. Now, by setting your billing method to automatic, what it simply does is that Cash FT can check, you know, your entire accounts, and wherever there's sufficient funds, it can use that for your monthly membership fee. Thì cái việc mà thiết lập tài khoản như thế này sang tự động á, có tác dụng đó là cái Cash FT nó sẽ tự động kiểm tra cả cái tài khoản của mình, và khi mà có đủ tiền bên trong đó, nó sẽ tự động thanh toán cái khoản chi phí hàng tháng. Now, of course, now we have to ensure that there are sufficient funds. So next, you should go to your crypto menu within the Cash FT member area. Thì để đảm bảo là có đủ cái tiền nha, quỹ tiền bên trong tài khoản á, thì các bạn vào trong cái mục là khu vực tiền ảo, crypto đó. And in your crypto menu, you can set up various wallets, such as, for example, Ethereum and again USDT as an ERC20 token. Thì các bạn có thể vào cái mục đó rồi á, thì các bạn có thể điều chỉnh nhiều cái ví khác nhau, chẳng hạn ở đây chẳng hạn như là Ethereum hay là USDT chẳng hạn. So for this example, I went ahead and topped up the USDT wallet within the Cash FT member area with sufficient funds to cover any future membership fees. Thì trong cái ví dụ này á, thì tôi đã nạp vào cái tài khoản USDT đủ cái khoản tiền để mà nó có thể là tự động thanh toán toàn bộ những cái khoản phí xuất hiện ra trong cái tương lai mà cần phải chi trả.
So when you go to your wallet, you just click on it. It will present you again with a wallet address, and you can then send any amount here. And we recommend that you send, let's say, 6 to 12 months worth of membership fees in advance. How many months? 6 to 12 months, so that you Okay. don't run into any trouble. Đó thì ở đây thì tôi cũng gợi ý là mọi người hãy vào cái ví của mình đó, mọi người nạp cái khoản tiền mà có thể đủ chi trả cho cái khoản phí là trong khoảng từ 6 đến 12 tháng. Right? And then right here, this note also consider that you should set yourself a reminder to regularly check that you still have, sufficient balance in your crypto accounts to cover your membership fees. Mọi người nên tạo ra chẳng hạn như nào đó để mà tự nhắc bản thân mình là mình check thử cái số dư nó có đủ của mình hay không. Now, in some rare cases, it doesn't work. When you click on make payment, you will not be you will not see any wallet address where you could send your membership fee to, as we've seen in the first step here in the beginning. Nhưng mà trong một vài những trường hợp ngoại lệ cũng có thể xảy ra cái việc đó là các bạn bấm vào cái nút là make payment, cái nút là thực hiện việc chi trả, nó không có được. If this happens to be the case for you, instead of proceeding with make payment, you just click on do this later instead. Thì nếu mà cái việc này nó diễn ra trong cái khi mà các bạn thực thi cái việc thanh toán á, thì các bạn cứ bấm vào cái nút là do this later, là thực hiện sau này. Right? And you can then go ahead and log into your member area, and you will then go to the concierge, which is actually the chat support within CashFT. Thì nếu mà diễn ra cái việc này á, các bạn có thể là bấm vào cái nút đó là cái nút là concierge đây nè, tức là thật ra cái này là gì? Cái này chính là cái việc liên hệ trực tiếp với lại nhân viên bên này để họ hỗ trợ cho. Now the concierge will ask you for some information to validate it's actually you. So you can prepare by having your email, phone number, and your birth date at hand. Thì khi các bạn làm cái việc này á, thì các bạn cũng nên chuẩn bị sẵn nhé, những cái thông tin mà bên này sẽ cần, bên hỗ trợ sẽ cần, chẳng hạn như là email, điện thoại, ngày sinh chẳng hạn. So and once this step is done, the first thing that you will do is to tell them that you could not make your membership payment because you don't see a wallet address, and you ask them to provide you a wallet address. Thì một khi việc này xong rồi, các bạn hãy nói cho họ đó là các bạn không có thể nào mà thực hiện cái việc chi trả cái phí thành viên được, và kêu họ là các bạn cần cái địa chỉ ví để mà gửi khoản tiền tới. And in the second step, you are going to send the funds to that wallet address you received here from the concierge. Again, you can send a higher amount to cover, any future membership fees in advance. And once that's done, you will provide them the transaction ID to prove that you have made the payment. Thì cái bước thứ hai đó là các bạn hãy gửi cái khoản tiền tới cái địa chỉ ví đó nha. Thì có thể là các bạn có thể gửi cái khoản tiền cao hơn để có thể là chi trả cho những cái khoản phí thành viên trong tương lai luôn. Thì sau đó các bạn hãy gửi cho những cái người hướng dẫn chăm sóc khách hàng này, những người giúp đỡ các bạn này, cái ID để chứng minh là cái việc là giao dịch đã thành công rồi. And when this has happened, you are finally going to ask them to send you an email to confirm that they have actually received the payment and that it should be used to cover your membership fees. Thì xong rồi thì các bạn hãy nói họ là họ gửi cho các bạn cái địa chỉ email để cho họ xác nhận là các bạn đã thực thi cái việc thanh toán phí thành viên xong rồi. And that email will then look something like this right here in our example. And again, then you are going to answer also via email to confirm again that the funds that you have sent them should be used to cover your membership fees. Thì khi cái việc này xong rồi thì các bạn có thể thấy đây nè, cái email các bạn nhận được sẽ trông như thế này nhé. Thì sau đó các bạn hãy trả lời email này một lần nữa nha, để các bạn bạn xác nhận một lần nữa là các bạn dùng cái khoản chi phí đó để thực thi cái việc đó là thanh toán các phí thành viên hàng tháng. And that's all.
Only thing right here, also again to note that you should stay or keep the chat open with the concierge throughout this entire process until you have actually received and responded to that email. Once everything is done, you can then close the chat. Một cái gần gần như là xong rồi đó. Các bạn cần để ý một điều thôi nha, là các bạn hãy giữ cái khung chat này nó mở trong suốt quá trình thực thi nha, chứ đừng có vội tắt nó. Khi nào mà toàn bộ đã xong hết rồi, email này nọ gửi về xong hết rồi thì hãy tắt cái khung chat với lại cái bên chăm sóc khách hàng nha. All right, guys, that's it for today. Finally, again, our reminder that you can come to our link tree where you will find all our social media channels easily accessible on one page. Hôm nay như vậy thôi đó các bạn. Thì một cái nhắc nhở nhỏ thôi, đó là các bạn vào bạn có thể thấy cái đường link, cái cây đường link nhá của Streamnet đó, Street đó, các bạn cứ bấm vào đó thôi sẽ hiện ra toàn bộ những cái tài khoản mạng xã hội của Street. All right, I thought I received the call. So in fact, let's come here and open the link tree together. Chúng ta cùng thử mở cái cây đường link đó nha. Net. So this is what it looks like. And for example, you can find here the Jim Street YouTube channel. Đó, đây nó sẽ trông như này nè. Ở trong cái cây đường link này các bạn cũng có thể thấy cái kênh YouTube của Jim Street. So I also invite you to follow us on Twitter, Instagram and Facebook, of course. Mình cũng mời các bạn nhé, hãy theo dõi, follow các cái kênh của Jim Street, là bao gồm là Twitter, đó, Instagram và Facebook luôn. Now, when you subscribe to our YouTube channel, this is where you will always be able to come back and watch these webinar recordings that you're just attending now live today. Thì các bạn bấm vào cái nút là subscribe cái kênh YouTube của Jim Street nha. Thì tại cái kênh của Jim Street đó, các bạn có thể xem những cái ghi âm của những cái buổi webinar trước đó, chẳng hạn như cái buổi hôm nay chẳng hạn, cũng có thể là trên đó luôn rồi. So if you go to the playlists section, for example, that's where you can find also the Jim Street Special Webinars Vietnamese playlist. Right, we talked about the starter webinar or these Bitopex special webinars. So if you haven't seen those yet, you can simply come here and watch the recordings. Thì các bạn cũng có thể là vào trong cái playlist nha, cái list những cái video của Stream Street dành cho cộng đồng Việt Nam chúng ta. Các bạn có thể thấy đó là sẽ có đủ toàn bộ những cái thông tin cho các bạn, những cái buổi webinar dành cho những người mới bắt đầu, hay là những cái webinar, cái buổi ghi âm là cái buổi giới thiệu cái đối tác là Bitopex chẳng hạn, cũng có luôn. And what you will also find here is the Cash FT trailer. This is interesting, but there should also be a Cash FT tutorial available. Thì cũng một cái thứ nữa các bạn cũng thể tìm thấy chính là những cái trailer của cái Cash FT nha, trong đó cũng có luôn, và cái video hướng dẫn cũng sẽ có luôn á. Right, let me come here real quick. There it is. This is what I wanted to show you since we just talked about it. Đó là cái video đó, bởi vì chúng ta cũng vừa nói về cái này rồi nên là tôi cũng muốn chỉ cho các bạn coi đó. All right. Now, we just talked about how to, set up your membership fee, but I understand that some of you may not even know what Cash FT is and that we actually offered this as a product. Thì dành cho một số những người mà không biết cái Cash FT là cái gì á, thì thì đây chính là một cái đường link rất là quan trọng để các bạn có thể coi. Now, Cash FT is a crypto card that you can purchase directly via the Jim Street platform as a Jim Street member, of course. Thì cái Cash FT này chính là một cái thẻ các bạn có thể mua thông qua cái nền tảng của Jim Street. And the easiest way to do this is when you're already signed up as a Jim Street member and you have made your initial purchase of at least one land parcel to activate your account.
Thì cái cách dễ nhất để mà mình mua được cái thẻ này đó chính là mình hãy là trở thành một thành viên của Street bằng cách là mình đăng ký nha. Sau đó mình mua một cái thửa đất, và lúc này thì bạn đã trở thành một thành viên chủ động tích cực ở trong đó rồi. You can then apply for your own Cash FT crypto card simply by logging into your Street account, and then you go right here where it says to Cash FT. Các bạn login vào cái tài khoản của mình nha. Bạn vô cái mục là mục Cash FT nếu bạn đã là thành viên của Street rồi. And when you do this, again, you will be redirected to cashft.io directly to the products section where you can choose and purchase your own Cash FT crypto card. Thì khi đó nó sẽ được tự động nó hiện ra cái trang là cashft.io đó. Thì bạn sẽ có nhìn đến đó, bạn sẽ thấy có rất là nhiều những cái loại thẻ khác nhau mà các bạn có thể chọn. And the entire purchase process is shown and described right here in this Cash FT tutorial, which I have just shared with you also in the Zoom chat. Thì toàn bộ cái việc là mua cái thẻ này như thế nào á, nó đã được chỉ ra trong cái video tutorial, cái video hướng dẫn mà trong cái link mà mình đã gửi cho các bạn rồi đó. All right, everyone. Well then, thank you so much for taking the time to participate in this week's Street Hottest News and Updates webinar. Thì đó là tất cả mọi thứ đó mọi người. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian để tham gia vào cái buổi webinar của tuần này để cập nhật thông tin mới nhất và nóng hổi nhất của Street nha. So you will soon find the recording on our YouTube channel, as I've just shown you, and it would be great if you can go ahead and share this with anyone whom you know that might also be interested in the Street Metaverse but wasn't able to attend our webinar live today. Thì cái ghi âm và cái video của cái buổi ngày hôm nay á, sẽ sớm được up lên trên cái trang YouTube của Street thôi. Thì các bạn cứ thoải mái, các bạn gửi cái đường link này cho những ai mà có hứng thú với lại cái Metaverse của Street nha, mà không có cơ hội để mà tham gia những cái buổi live.